Rồi có thể thấy như cái lối chơi của QTV cũng thay đổi theo năm tháng. Chúng ta có thể thấy rằng cái sự thay đổi meta đến từ cái dịch chuyển á, nó 7 phút, nó lâu quá. Nó khiến cho QTV bây giờ không còn lấy cái dịch chuyển với hồi máu trong những cái màn solo sau match nữa. Thay vào đó anh ta có cái lối điểm ngọc, nó lối cái bổ trợ thì nó thú vị hơn, đa sắc hơn với kiệt sức và trời ơi, anh tôi biết mà mấy vụ này. Tại vì tôi có mấy cuộc đối đầu với lại KTV ở trong những trận đấu giao lưu á, thì anh KTV rất hay mang những cái bản ngọc, những cái bản phép bổ trợ rất là lạ nhưng mà rất là chất lượng. Tiếc là trong những trận đấu đó thì đa số là KTV thua, nhưng mà phải nói là đẳng cấp đến từ KTV trong những cuộc đụng độ tôi vẫn thể hiện rất rõ ràng. Kinh nghiệm có thể mai một, nhưng đã nói rồi, đẳng cấp của một trong những tuyển thủ đời đầu đến từ Liên minh huyền thoại thì chưa bao giờ bị mai một tí xíu nào cả. Ây da, nhưng mà KTV anh Vũ dạo gần đây lắc ít quá ha. Cảm giác như lớn tuổi cũng lười lắc sợ xương khớp nó bị rụng rời. Nhưng mà chắc chắn sẽ có được những cái sự chuẩn xác đến từ KTV cho những tình huống xử lý. Còn phía bên kia thì Tiểu Anh Minh, Diệp Minh Chủ có những cái tình huống kiểu dạng lắc rất là lả lướt, sức trẻ phần nào đó được thể hiện đối với Tiểu Anh Minh. Nói chứ nãy giờ tôi thấy là Tiểu Anh Minh cũng có những pha xử lý rất là tốt. Cái quan trọng là ở trong cái quay lính đầu anh ta có ăn chuẩn chỉ không? Ok, có thể công nhận một điều là bạn ăn sâu đi, nhưng mà nếu như 6 con lính mà đều ăn chuẩn chỉ hết thì tôi nghĩ đó không phải là vấn đề lớn như Tiểu Anh Minh. Anh ta vẫn sẽ có được cái sự cân đo đong đếm với lại cái điểm kinh nghiệm sau đối thủ phía bên kia. Nhưng với cái tốc độ ăn mà lên được 6 con lính chậm như thế này thì cảm giác như KTV sẽ có được một lợi thế ban đầu vô cùng thuận lợi, và ta đã thể hiện được nó rất tốt, không bị trụ bắn. Và đó là sự chính xác, kinh nghiệm. Nó vẫn đang được thể hiện rất rõ khi mà con Yasuo này nằm trong tay của KTV. Phong độ là nhất thời, đẳng cấp là mãi mãi. Với pha xử lý đầy kinh nghiệm vừa rồi của KTV, lướt vào tôi cứ ngỡ như đó là một cái pha lướt mà chịu một hit đánh đến từ trụ rồi đó chứ. Nhưng mà không, đối với KTV thì anh ta vẫn đang rất là tỉnh táo trong một cái tình huống xử lý của mình, chấp nhã ngã lướt. Chúng ta đừng gọi như thế, chúng ta hãy nói là phong độ là nhất thời, đẳng cấp là Quách Thành Vũ. Nó sẽ hợp lý hơn là đẳng cấp là mãi mãi. Khi mà hiện tại KTV vẫn đang thể hiện được cái đẳng cấp của bản thân mình ở trong cái cặp trận đấu này với những gì mà ta thể hiện. Nhưng Tiểu Minh cũng không hề thua nha. Lúc đầu vừa rồi ta cảm giác như là Diệp Minh đang có những tình huống xử lý cực kỳ chuẩn chỉ. Nó khiến cho Diệp Minh từ nãy giờ thế chủ động tốt hơn rồi. Với cái kiệt sức để coi là trong khoảng thời gian sau KTV sẽ sử dụng nó thời điểm nào. Chắc là Owen. Tức là sau phút thứ 7 thì việc bạn hạ gục được một bạn nó cũng đã tin là bạn giành chiến thắng rồi. Và thời điểm đó cái kiệt sức đến từ KTV sẽ là một trong những món vũ khí cực kỳ lợi hại để giúp cho anh chàng này tìm được mùi vị của chiến thắng chẳng hạn. Ôi, 19-10 nha. Quả là cái kèo cân 20 chỉ số lính so với 21. Không cần lắc nhiều, chỉ cần đạt được cái trận độ chuẩn xác và hiệu quả trong những cái tình huống đâm quy hụt vừa rồi. Né rất là gắt nha. Mặc dù đâm hụt nhưng mà né tốt đến từ KTV. Vẫn đang rất căng thẳng, đó là KTV đang phải chui lùi lại một tí xíu. Còn trong cái đó Tiểu Anh Minh, Diệp Minh đang làm rất tốt nhiệm vụ của mình với những pha chủ động tấn công. Đặc biệt đó chính là việc chiếm được gần như nửa của các bản đồ, đang giúp cho Tiểu Anh Minh đang là người có được cái thế tốt hơn, đang lợi dụng đối thủ không có được cái đúp và quay trở lại đánh, đang có lợi thế về cái nội tại nữa, giúp cho Tiểu Anh Minh vừa rồi đã có được tình huống xử lý rất tốt để có thể có được lợi thế về mặt máu hơn sau này đối thủ. Chém được không nào? Ui, lại một lần nữa lóc hất tung quá tốt đi. Đúng là Diệp Minh có khác. Vẫn đang lả lướt. Diệp Minh vẫn đang lả lướt rất nhiều, tận dụng những con lính lướt lên. Ui, EQ vừa rồi không trúng vào người của KTV. Và lách nhẹ cũng khéo léo. Quay ngược trở lại với lóc đang sẵn sàng đến từ KTV. Ui, nhưng lóc trật rồi để cho đối phương chủ quan đây mà. Quá căng thật sự mà nó. Hả? Ăn thêm cú lóc của đối phương nữa để cho lượng máu của anh ta trở nên thấp để cho đối phương chủ quan dần. Đúng là như vậy, có thể là một chủ quan, nhưng mà quan gì thì không biết nha. Hơi khó dành cho KTV rồi. KTV đang gặp nhiều khó khăn, nhưng biết đâu đó, đúng không nào, biết đâu đó khó khăn sẽ được kết thúc bằng một pha nằm xuống chẳng hạn. Không, nhưng mà nói gì nói với Tiểu Anh Minh nãy giờ lướt cũng ác nha. Những cái pha mà lướt ác mà trời ơi, đâm rồi đồ các thứ cũng ác đó. Đó là áp lực dành cho tuổi tác của KTV á. Tính ra là từ nãy giờ Tiểu Anh Minh có mấy pha lướt nó hơi một pha đâm lính hơi cháu nái đến từ Tiểu Anh Minh, nhưng không sao cả, vẫn thả nhẹ một like.
chứng tỏ là hiện tại Tiểu Anh Minh vẫn đang có được màn trình diễn rất ổn. Ui, về đóng thẳng cái giày cuồng nộ luôn. Đẳng cấp thật sự Tiểu Anh Minh vẫn đang thể hiện được là ở trong kèo đối đầu này thì anh Minh đang là người có thể có những cái thế chủ động hơn. Anh ta đang khiến cho KTV hơi bối rối. Khoảng cách đang là 10 triệu số lính thì anh Minh có thể suy nghĩ tới chuyện là kết thúc ván thi đấu này với 100 triệu số lính cũng được. Rồi ok, 36 so với 44. Nhưng mà chắc chắn với sức trẻ đến từ Tiểu Anh Minh thì anh ta không ngại trong những cái tình huống ôn đâu. Tin là như vậy. Còn ngược trở lại thì KTV lên một cái món trang bị mà ít người thường hay sử dụng trong những cái làn đấu solo. Đó chính là cái bình hồi phục. Với 2 lần được kích của cái bình, nhưng mà nó sẽ được hồi phục, nó sẽ sạc lại trong những cái lần về nhà tiếp theo. Có thể đang hướng tới một ván thi đấu mà nó dài hơn một chút xíu, đâu đó khoảng 90 chỉ số lính chẳng hạn, đến từ KTV. Tức là cả hai đều đang đưa cái ván thi đấu này ở mức độ gọi là thực dụng. Tức có nghĩa là họ sẽ muốn trải qua tới cái phút thứ 7 họ mới quyết định là bắt đầu có những tình huống trao đổi chiêu thức nó nặng hơn. Họ cảm giác bây giờ cái mạng đầu tiên nó trước phút thứ 7 nó không có bao nhiêu ý nghĩa cả. Họ muốn là sao, chỉ cần một mạng, một sát, một win là được. Đó là suy nghĩ đến từ cả Tiểu Minh cũng như là cả hai đều đang gọi là cùng đồng thuận về suy nghĩ đấy. Họ muốn giành chiến thắng với cái thể thức tuyệt đối nhất luôn. Đó là sau phút thứ 7, một bài hạ gục, one shot, one kill, one win, đơn giản như thế mà thôi. Lướt lên khá là đẹp mắt. Cái điểm được đến từ KTV ở thời kỳ đỉnh cao đó chính là kỹ năng né kỹ năng của đối phương. Thì anh ta vẫn đang giữ được cái phong độ đó bằng những cái tình huống né đâm kiếm, né lốc đến từ Tiểu Anh Minh. Nhưng mà bên cạnh đó thì bởi vì vấn đề thời gian khiến cho KTV cũng bị hụt đi phát tay khá là nhiều nha. Những cái pha mà mất đi hit đánh đó, nó được thể hiện trong những cái pha trao đổi chiêu thức vừa rồi. Nhưng mà biết đâu đó đúng không nào, bây giờ đã qua phút thứ 7 rồi thì với cái lượng chỉ số lính chênh lệch ở trong giai đoạn hiện tại, một pha win là có thể đây lập tức rồi. Ơi, không sử dụng chiêu cuối à, không xài trăn trối, là biết đối thủ có kiệt sức cho nên là mới không trăn trối, hợp lý. Pha này đúng là trong tính toán đến từ Tiểu Anh Minh nó cực kỳ hợp lý. Bây giờ mới là lúc mà ta quyết định all win nè, không có lính đằng sau, đó sẽ là một tình huống Thiên Long liên hoàn trảm đến từ Tiểu Anh Minh. Phía bên kia cũng tương tự như KTV đang là người thua tiền cơ. Một pha chết thôi là sẽ là kết thúc. Lượng máu này của Tiểu Anh Minh tôi nghĩ là có thể băng trụ được. Chỉ cần một pha lốc trúng, một pha EQ trúng, lấy được cái lượng giáp ảo của đối thủ và 2 phát chém, 1 phát tâm còn lại nữa là đủ rồi. Với lượng máu thì tôi nghĩ là khoảng thời gian vừa đủ để có thể giúp cho Tiểu Anh Minh có được những lợi thế lớn. Nhưng mà KTV đã bấm về. Rất bình tĩnh đến từ Tiểu Anh Minh trong tình huống xử lý vừa rồi. Anh ta biết rằng mình đã lấy được spell phép bổ trợ của phía đối phương. Anh ta chủ động rút ra và tìm kiếm, nếu như mà QTV ở lại để có thể bám trụ farm lính, nhiều khả năng sẽ là những cái tình huống ôn vào trong trụ, đai trụ đến từ Tiểu Anh Minh. Wow, người trẻ nhưng mà cái đầu thì lại suy nghĩ rất là sâu xa. Áo chàng gai được lên đến từ Tiểu Anh Minh trong lần về nhà này. Còn ngược trở lại thì anh QTV đã hướng lên cho mình đó là 5 thanh kim Doran. Vâng, phải nói là suy nghĩ đến từ Diệp Minh vẫn đang rất tốt với một cái lông giáp. Một cái lông giáp trên người của mình thì khả năng phản đam nó vẫn đang có. Chưa kể đến là cái khả năng mà lấy được cái lượng giáp ảo của đối thủ cũng là một câu chuyện dễ hiểu mà thôi. Một suy nghĩ dài có thể giúp cho Tiểu Anh Minh có thể xưng bá giang hồ thực sự ở trong cái không chỉ là trong ván thi đấu này mà còn là giai đoạn sau đến từ giải đấu nữa. Nhưng trước hết đối thủ hiện tại trước mặt vẫn đang là một những người gây ra khá nhiều khó khăn, đó là QTV. Chênh lệch về mặt chỉ số lính cũng đang bắt đầu được hiện hữu nha. 79 so với 60, trên đâu đó khoảng chừng 19 chỉ số lính. Đang có cơ hội để có thể farm lính trong trụ đến từ anh QTV. 62 rồi. Bây giờ phía bên kia thì tôi nghĩ là bây giờ chắc là phải all win, tức là nếu như muốn thì KTV phải all win. Bởi vì nếu như một khoảng cách lính như thế này rồi thì không có cách nào để cho KTV có thể gỡ được cả. Chỉ trong trường hợp là KTV khiến cho Tiểu Anh Minh bị tụt máu liên tục 2 lần, tức là tụt máu mà chỉ còn giọt máu cuối. Đây rồi, Thiên Long liên hoàn trảm đến từ Tiểu Anh Minh, lấy đi nửa cái máu KTV. Trong khi đó KTV vẫn chưa có được 2 phép bổ trợ cho bản thân mình, cho nên tương đối khó để KTV có thể có được một pha win. Với việc chủ động có máu này giúp cho Tiểu Anh Minh có thêm nhiều lợi thế lắm, đặc biệt đó chính là về lợi thế gọi là ép đối thủ vào bên trong những cái vấn đề khó khăn rồi sau đó bấm B về, thì khi đó chỉ số lính sẽ là thứ giúp cho Tiểu Anh Minh giành được chiến thắng. Rồi, những cái tình huống va chạm vẫn luôn xảy ra. Chênh lính nhiều quá, đúng như anh Trung Vương đã chia sẻ, thì hơi khó dành cho anh QTV ở trong những cái tình huống tiếp theo rồi. Chênh nhau về mặt chỉ số lính khiến cho ván thi đấu này hoàn toàn có thể kéo đến cái việc kết thúc bằng 100 chỉ số lính.
và điều này đang rất có lợi dành cho Tiểu Anh Minh. Cơ hội lớn dành cho KTV đó là hiện tại KTV đang chuẩn bị hồi lại hai phép phụ trợ, kết hợp thêm là cái chiêu cuối cũng đang có trên người, cho nên là KTV có thể sử dụng cái Thiên Long liên hoàn trảm của mình. Để nhìn cái sự dứt khoát đó thì tụi anh mình đang quá tốt đi, áp lực quá, tụi mình đã tạo ra những áp lực vô hình. Đó là những con lính. Với lượng máu như thế này thì hơi khó Owen này. 6 lính nữa rồi, chỉ một quay lính nữa thôi, cơ hội nào dành cho anh QTV, hết máu luôn Tôi rồi. nghĩ pha này KTV phải Owen thôi. 6 con tròn bộ. Ây da, anh Vũ QTV. Tôi 97 phải rồi. Owen thôi, thôi có lẽ như đã xong rồi. Không hút một con lính, hút một con lính. Nhưng mà lính nó sắp ra rồi. Tôi hiểu cái ý của anh KTV ở trong ván thi đấu này. Không, anh Vũ sẽ về, tôi hiểu tính của anh. Thà ta vẫn còn sống còn hơn là nó chết. Tha gọi là